Xin chào các bạn, chào mừng các bạn trở lại với kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Đây là phần 3, cũng là phần cuối trong chuỗi video về ý nghĩa tên nhân vật trong tiểu thuyết Kim Dung. Sau khi đã tìm hiểu về tính cách và số phận, lần này chúng ta sẽ đi sâu hơn vào sự giao thoa giữa văn hóa và triết lý mà Kim Dung khéo léo gửi gắm qua từng cái tên. Vi Tiểu Bảo Lộc đỉnh ký. Nếu nói đến nhân vật khiến độc giả Kim Dung vừa yêu, vừa ghét, vừa buồn cười nhất, thì không ai xứng đáng hơn Vi Tiểu Bảo, chàng trai nhỏ xíu nhưng võ công mồm miệng thuộc hàng đệ nhất thiên hạ. Cái tên Vi Tiểu Bảo là minh chứng cho sự tài tình của Kim Dung trong việc dùng ngôn ngữ để khắc họa nhân vật. Vi nghĩa là nhỏ xíu, Tiểu lại càng nhấn mạnh thêm độ bé tẹo. Và Bảo là quý báu. Gộp lại, ta có Vi Tiểu Bảo, một thứ bảo vật nho nhỏ nhưng lại vô cùng đặc biệt. Thật vậy, Vi Tiểu Bảo không mạnh mẽ như các đại hiệp khác, cũng chẳng sở hữu võ công cái thế, nhưng sự láu cá, thông minh và nhanh nhạy của anh lại chính là thứ khiến anh trở thành bảo vật của chính mình. Anh có thể không to lớn về thể xác hay tinh thần hiệp nghĩa, nhưng chắc chắn là nhỏ xíu xìu xiu này đã làm thay đổi cả thiên hạ. Tuy cái tên nghe có vẻ khiêm nhường, nhưng bản chất của Vi Tiểu Bảo lại chẳng hề tầm thường. Anh là minh chứng sống động cho câu nói, nhỏ nhưng có võ. Không cần võ công thâm hậu, Vi Tiểu Bảo chỉ cần đầu óc nhanh nhạy, tài ăn nói khéo léo và một chút may mắn là đã có thể luồn lách qua mọi âm mưu giang hồ, thậm chí còn khiến hoàng đế phải nể trọng. Kim Dung, với phong cách viết hài hước và sắc sảo, đã khéo léo dùng cái tên Vi Tiểu Bảo để vừa gợi lên sự dí dỏm, vừa khắc họa một nhân vật tuy nhỏ bé nhưng đầy màu sắc, không ai có thể thay thế trong lòng độc giả. Dù nhỏ, nhưng câu chuyện của Vi Tiểu Bảo lại vô cùng lớn, vừa phức tạp, vừa thú vị, khiến bất kỳ ai đọc qua cũng không thể quên được. Đoàn Dự Thiên Long Bát Bộ. Khi nói về Đoàn Dự, thế tử của hoàng tộc Đại Lý trong Thiên Long Bát Bộ, người ta thường nghĩ đến một chàng trai văn nhã, hiền lành, nhưng đôi lúc lại ngờ nghệch và ngây ngô đến mức đáng yêu. Và cái tên Đoàn Dự, thoạt nghe tưởng rất trang nghiêm, nhưng khi nhìn kỹ, lại chứa đựng không ít sự trêu đùa đầy ẩn ý. Chữ Đoàn trong tên của Đoàn Dự có nghĩa là khúc, còn chữ Dự mang ý nghĩa danh dự. Gộp lại, cái tên này có thể hiểu là khúc gỗ của danh dự. Nhưng thật oái oăm thay, trong tác phẩm, có lúc chàng bị cô nàng Mộc Uyển Thanh trêu là nhất đoàn mộc đầu, danh dự cực hoại, một khúc gỗ mục, danh dự chẳng ra gì. Điều này không chỉ phản ánh sự vụng về của Đoàn Dự trong những tình huống éo le, mà còn nhấn mạnh sự khác biệt giữa anh và các đại hiệp khác trong giang hồ. Tuy nhiên, đừng để vẻ ngoài ngây thơ vô số tội đánh lừa bạn. Dù Đoàn Dự không mạnh mẽ như Kiều Phong hay khôn ngoan như Hư Trúc, nhưng anh lại có một tâm hồn nhân hậu, không màng đến danh lợi hay tranh chấp giang hồ. Điều này khiến anh trở thành một nhân vật khác biệt, mang đến sự nhẹ nhàng giữa những cơn sóng gió của võ lâm. Và đừng quên, dù có bị trêu là khúc gỗ mục, Đoàn Dự vẫn là người nắm trong tay tuyệt kỹ Lục Mạch Thần Kiếm, một môn võ công đủ sức làm rung chuyển cả giang hồ. Bên cạnh đó, tình yêu chân thành của anh dành cho Vương Ngữ Yên cũng là một điểm sáng, khiến nhân vật này trở nên đáng yêu và gần gũi hơn bao giờ hết. Kim Dung đã rất khéo léo khi đặt tên cho Đoàn Dự. Cái tên mang vẻ trang nghiêm của một thế tử hoàng tộc, nhưng cũng ẩn chứa nét hóm hình khi kết hợp với những tình huống hài hước trong hành trình của anh. Và dù là mộc đầu hay khúc gỗ, Đoàn Dự vẫn tỏa sáng như một hình tượng độc đáo trong thế giới võ hiệp của Kim Dung. Trương Vô Kỵ ỷ Thiên Đồ Long Ký. Nếu phải chọn một nhân vật trong tiểu thuyết của Kim Dung có cái tên hầm hố nhất nhưng cuộc đời lại đầy nghịch lý, thì đó chắc chắn là Trương Vô Kỵ. Tên của chàng, do chính Tạ Tốn đặt, mang ý nghĩa không sợ gì cả, một lời tuyên ngôn đầy kiêu hãnh của bậc anh hùng. Nhưng đáng tiếc thay, thực tế cuộc đời Trương Vô Kỵ lại khiến độc giả không biết nên cười hay thương cho cái tên này. Lớn lên trong những biến cố đầy bi kịch, Trương Vô Kỵ đúng là một con người không biết sợ là gì. Chàng không sợ trời, không sợ đất, cứ thế một mình lẻn vào trại quân Mông Cổ như đi chợ. Chàng không sợ võ lâm, ung dung bước lên thiếu lâm tự như đi dạo, và xem những cao thủ phiên tăng Tây Vực chẳng khác gì trẻ con. Nhưng nghịch lý thay, chàng lại sợ Chu Chỉ Nhược như sợ cọp. Cái nghịch lý ấy không chỉ là nét dí dỏm trong câu chuyện, mà còn phản ánh sự phức tạp trong nội tâm của Trương Vô Kỵ. Chàng là người trọng tình nghĩa, luôn đặt trái tim lên trước lý trí, nên dù mạnh mẽ đến đâu, cũng không thể chống lại những rắc rối đến từ tình yêu, mà cụ thể ở đây là từ nàng Chu Chỉ Nhược. Cái tên Vô Kỵ mang trong nó sự ngông nghênh và khí phách của một bậc đại hiệp. Nhưng đồng thời, nó cũng gợi lên hình ảnh một con người không thể vô cảm trước tình yêu, nghĩa vụ và trách nhiệm. Kim Dung đã khéo léo đặt cái tên này như một phép đối lập đầy thú vị. Trương Vô Kỵ không sợ trời đất, nhưng lại sợ những điều sâu kín nhất trong lòng mình. Tình yêu và sự tổn thương. Đọc đến Trương Vô Kỵ, người ta không khỏi bật cười trước những nghịch lý của chàng. Nhưng đồng thời, người ta cũng cảm nhận được sự chân thật, gần gũi của một nhân vật vừa mạnh mẽ, vừa yếu đuối, một hình tượng anh hùng đầy cảm xúc, đúng chất Kim Dung. Miêu Nhược Lan Tuyết Sơn Phi Hồ. Khi nói về những nữ nhân trong tiểu thuyết Kim Dung,
Cái tên Miêu Nhược Lan gợi lên hình ảnh một cô gái thanh khiết, dịu dàng và mang nét đẹp của một đóa hoa lan. Nhưng như thường lệ, đằng sau cái tên ấy lại chứa đựng nhiều tầng ý nghĩa mà Kim Dung đã khéo léo cài cắm. Miêu là họ của nhân vật, nhưng nó cũng mang ý nghĩa lịch sử, gắn liền với một dân tộc cổ đại sống ở miền Nam Trung Quốc. Cái họ này không chỉ khơi gợi một chút hoài niệm về những vùng đất xa xưa, và còn tạo cảm giác gần gũi, khiêm nhường, như chính con người của Miêu Nhược Lan. Tên Nhược Lan thì lại càng thú vị hơn. Nhược nghĩa là yếu đuối, còn Lan là hoa lan, loài hoa thanh cao, mềm mại nhưng cũng đầy kiêu sa. Khi kết hợp, cái tên Nhược Lan như một bức tranh khắc họa hoàn hảo tính cách của cô. Dịu dàng, nhu mì, nhưng lại không hề mất đi vẻ đẹp cao quý, trong sáng. Kim Dung dường như đã đặt rất nhiều tâm tư khi tạo ra nhân vật này. Miêu Nhược Lan mang hình ảnh của một người con gái đẹp đẽ, đoan trang, nhưng cũng là biểu tượng cho sự yếu mềm của những người bị cuốn vào cơn lốc giang hồ. Cô không giống những nữ nhân mạnh mẽ, quyết đoán như Hoàng Dung hay Chu Chỉ Nhược, mà tựa như một cơn gió nhẹ, thoáng qua nhưng để lại ấn tượng sâu sắc. Có lẽ, Kim Dung muốn người đọc cảm nhận rằng không phải lúc nào giang hồ cũng cần sự mạnh mẽ. Đôi khi, sự yếu đuối và thanh cao của một nhân vật như Miêu Nhược Lan mới là điểm nhấn, làm nổi bật vẻ đẹp mềm mại giữa những tranh đấu khốc liệt. Dù tên gọi có nhược, yếu đuối, nhưng Miêu Nhược Lan không hề lu mờ trong thế giới võ hiệp, mà ngược lại, vẫn tỏa sáng như chính loài hoa lan, dịu dàng nhưng đầy sức hút. Hà Túc Đạo, Ỷ Thiên Đồ Long Ký. Trong thế giới võ hiệp của Kim Dung, những nhân vật với danh hiệu hoành tráng luôn thu hút sự chú ý, nhưng nếu phải chọn một nhân vật mà cái tên và danh xưng tự đã xoáy nhau đến hài hước, thì đó chắc chắn là Hà Túc Đạo, được mệnh danh là Côn Luân Tam Thánh với tài năng cầm, kỳ, kiếm. Hãy bắt đầu với danh hiệu Côn Luân Tam Thánh, một cái tên mang hào quang rực rỡ, đủ để bất kỳ ai nghe qua cũng phải kính nể. Nhưng khi quay sang cái tên Hà Túc Đạo, bạn sẽ phải bật cười. Túc Đạo nghĩa là không có gì đáng nói cả. Nói cách khác, Hà Túc Đạo đã tự phủ nhận danh hiệu lẫy lừng của mình ngay từ chính cái tên, như muốn nhắn nhủ với giang hồ rằng, tôi chỉ là một kẻ tầm thường, đừng quan trọng hóa. Nhưng đừng để sự giả vờ khiêm nhường này đánh lừa. Hà Túc Đạo đúng là một cao thủ thực thụ. Tài nghệ của ông trong cầm, âm nhạc, kỳ, cờ và kiếm pháp, thuộc hàng thượng thừa, xứng đáng với danh hiệu Tam Thánh. Chỉ có điều, cái cách Kim Dung đặt tên cho nhân vật này lại khiến người đọc cảm thấy vừa kính nể, vừa buồn cười, như thể chính ông đang tự giễu mình trong những trang viết. Có lẽ, Kim Dung đã cố ý tạo ra sự đối lập thú vị này. Hà Túc Đạo là biểu tượng cho kiểu người tài giỏi nhưng không màng danh vọng, không quá coi trọng những danh xưng mà người đời đặt cho mình. Cái tên Hà Túc Đạo, chẳng đáng nhắc đến, là một cách chế nhạo chính những giá trị hư danh, đồng thời khẳng định rằng sự vĩ đại thực sự không nằm ở danh hiệu, mà nằm ở hành động và tài năng. Vậy nên, khi bạn nghe đến cái tên Côn Luân Tam Thánh Hà Túc Đạo, đừng chỉ nghĩ đến sự hài hước, hãy nhớ rằng, đằng sau cái tên chẳng đáng nhắc đến ấy là một nhân vật phi thường, người đã chạm đến đỉnh cao của nghệ thuật và võ học, theo cách lặng lẽ và không phô trương. Kỷ hiệu phù Ỷ Thiên Đồ Long Ký. Nếu phải tìm một nhân vật vừa đẹp, vừa bi thương trong thế giới võ hiệp Kim Dung, thì Kỷ hiệu phù chính là một ví dụ hoàn hảo. Cái tên của nàng không chỉ mang vẻ đẹp thơ mộng mà còn ẩn chứa cả số phận buồn bã, tựa như lời tiên tri cho cuộc đời ngắn ngủi nhưng đầy xúc cảm. Chữ Kỷ trong tên của nàng có nghĩa là con hoãng, một loài vật nhỏ bé, yếu đuối nhưng duyên dáng. Chữ Hiểu là ban mai, tượng trưng cho sự tinh khôi, mới mẻ. Còn chữ Phù có nghĩa là phù hợp, hài hòa. Khi kết hợp lại, cái tên Kỷ hiệu phù mang hình ảnh một con hoãng đang bước đi nhẹ nhàng trong ánh ban mai, một hình tượng đầy chất thơ, nhưng cũng mong manh, dễ tổn thương. Thế nhưng, trong câu chuyện của nàng, con hoãng ấy đã bước vào lưới tình với Dương Tiêu, một người đàn ông tài năng nhưng lại mang đến cho nàng bi kịch. Kỷ hiệu phù đã không thoát khỏi sự khắc nghiệt của tình yêu, khi phải đối mặt với những mâu thuẫn không thể hòa giải giữa con tim và trách nhiệm. Kết cục bi thảm của nàng không chỉ khiến người đọc xót xa, mà còn khiến cái tên của nàng trở thành biểu tượng cho sự hy sinh trong tình yêu. Tuy nhiên, điều đặc biệt nằm ở tên của con gái nàng. Dương Bất Hối. Bất hối nghĩa là không hối hận, như lời nhắn nhủ cuối cùng mà Kỷ hiệu phù dành cho cuộc đời. Dù tình yêu của nàng với Dương Tiêu mang đến bi kịch, nàng vẫn không hối tiếc, bởi tình yêu ấy đã từng là ánh sáng đẹp nhất trong cuộc đời nàng. Kim Dung, bằng tài năng của mình, đã tạo ra một nhân vật đẹp cả về hình thức lẫn ý nghĩa. Kỷ hiệu phù, với cái tên như một bức tranh buổi sớm, không chỉ là biểu tượng cho sự mong manh của tình yêu, mà còn là lời nhắc nhở về giá trị của sự hy sinh và lòng dũng cảm để yêu, dù biết trước cái giá phải trả. Dẫu ngắn ngủi, nhưng cái tên Kỷ hiệu phù vẫn mãi để lại trong lòng người đọc một nỗi niềm khó phai, vừa thương xót, vừa trân trọng. Vậy là hành trình tìm hiểu ý nghĩa tên nhân vật trong tiểu thuyết Kim Dung của chúng ta đã khép lại. Qua 3 phần,
Chúng ta đã thấy rõ sự tài tình của Kim Dung trong việc sử dụng tên gọi để xây dựng tính cách, số phận và cả những thông điệp sâu sắc về văn hóa và triết lý. Hy vọng rằng chuỗi video này đã mang đến cho bạn những góc nhìn mới mẻ và thú vị. Đừng quên để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận và tiếp tục đồng hành cùng kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử trong những chủ đề hấp dẫn tiếp theo. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại.